Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 23, Hoa nung đồng. Nhất khí gấp rút tiến hành ấn tim ngoài lồng ngực và hô hấp nhân tạo cho Quỷ Nhãn Tam cứ 15 lần ấn tim lại một lần thổi ngạt, cậu lặp đi lặp lại theo đúng trình tự đó, hoàn toàn quên bẵng những mối nguy hiểm đang rình rập xung quanh, trong đầu chỉ nghĩ tới một việc duy nhất, đó là cứu sống Quỷ Nhãn Tam. Tuy họ mới chỉ quen nhau chưa tới một ngày, tuy họ không hề có quan hệ ruột rà máu mủ, song cậu cảm thấy Quỷ Nhãn Tam khác nào một người anh thực thụ, thậm chí còn hơn cả anh em ruột. Trong cuộc đời cậu chưa bao giờ được biết đến tình cảm anh em, cậu không thể vụt mất nhanh chóng như vậy. Lỗ Thịnh Hiếu vẫn ngồi dưới đất, ông đã chứng kiến toàn bộ sự việc vừa xảy ra, song ông không có khả năng, cũng không có cách nào để giúp họ. Những vết thương đau đớn kịch liệt ở ngực và xương hông đã khiến ông không thể di chuyển. Lúc này, mắt cá dương trong bóng tối, bọn Bách Tuế Anh có thể tấn công bất cứ lúc nào, không chừng còn có những nút đáng sợ hơn đang âm thầm áp sát họ trong bóng tối. Ông không nhìn thấy Lỗ Nhất Khí đang làm gì, song ông biết lúc này mình cần phải bảo vệ họ trước mọi sự công kích. Lỗ Thịnh Hiếu lần được chiếc hòm gỗ, kéo các ngăn kéo một cách thành thạo, lấy ra một số thứ. Sau đó, ông nằm thẳng luôn xuống đất, như vậy ông có thể quan sát tình hình xung quanh mà không bị mất sức. Quả nhiên bọn chúng đã có động tĩnh, tuy nằm trong bóng tối, song ông vẫn phát hiện ra mấy tấm gương đồng bên vách tường phía đông đang âm thầm xoay chuyển, lặng lẽ không một tiếng động. Ông biết, dù từ đó xuất hiện thứ gì cũng đều bất lợi cho họ, bởi vậy, nhất thiết phải ngăn chặn chúng. Lỗ Thịnh Hiếu cầm lên một ống trúc vừa mới lấy ra, bấm vào nút khởi động tại một vị trí ước chừng trong bóng tối, chỉ nghe những tiếng rít xé gió của vật sắc nhọn lao đi trong không khí, tiếp theo là những tiếng loảng xoảng như mưa rào đập trên mặt gương đồng. Một đám kim bạc phun ra từ trong ống trúc như một cơn mưa trắng xóa dội lên mặt gương, thứ ám khí này chính là ngân hào hoa ngữ y, có nghĩa là lời hoa long bạc. Tấm gương đồng phía đông lại lặng lẽ quay trở về trạng thái ban đầu. Đối thủ đã lui bước, họ đã từ bỏ hành động ở phía đông. Mồ hôi đã túa ra đầy mặt Lỗ Nhất Khí, hai cánh tay cậu mỏi như, song cậu vẫn không chịu buông xuôi, động tác của cậu vẫn rất dứt khoát và chính xác. Lỗ Thịnh Hiếu ngồi dậy, ông lại cầm lên một thứ khác, đó là chiếc nỏ tam liên bé xíu, có thể bắn ra 3 mũi tên cùng một lúc. Ông gác cây nỏ lên đầu gối, ngồi im không cử động, tiếp tục xoay nỏ hướng về phía đông. Khi lão mù tìm cách nhảy lên tảng đá Thái Hồ Sa vào lưới Giảo Long đã cho ông một gợi ý, đối thủ có thể liên tiếp tấn công từ cùng một vị trí khiến đối phương không ngờ tới. Mặt khác, những gã Bách Tuế Anh vừa rồi đều đã biến mất phía sau những tấm gương ở mặt đông. Căn phòng đột nhiên bừng sáng chói, rồi lại tối đen như cũ. Khi ánh sáng bừng lên, mặt đông lại có 2 tấm gương đồng xoay chuyển. Chính trong khoảnh khắc chớp tắt của ánh sáng, Lỗ Thịnh Hiếu đã bắn ra 3 mũi tên, tiếp tục ngăn cản hành động của đối phương. Trong phòng lại tối đen như mực. Lỗ Thịnh Hiếu cầm vật thứ 3 lên, đó là một cây đục gỗ hình vuông có 2 đầu mà thợ mộc thường dùng để chạm trổ hoa văn, gọi là rệ mai hoa song phi. Có nghĩa là hoa mai bay thành đôi. Lỗ Thịnh Hiếu nắm chắc cây đục, nhắm về phía tấm gương đồng bên mặt tây, thân người cũng xoay về hướng đó. Lỗ Nhất Khí đã mệt lắm rồi, khi cậu thổi ngạt, đã cảm thấy mạch máu trên trán co giật, mắt cũng đã bắt đầu hoa lên. Trong phòng lại lóe sáng, vẫn là ở mặt đông. 2 tấm gương đồng xoay chuyển cùng một lúc, 2 cái bóng nhanh thoăn thoắt lao vụt về phía Lỗ Thịnh Hiếu. Lỗ Thịnh Hiếu đang ngồi xoay lưng về phía đông, cơ thể đã bị trọng thương của ông e rằng có muốn xoay người cũng không kịp. Chỉ nghe tiếng lẫy bật mạnh và tiếng rít xé gió trong không, 2 gã Bách Tuế Anh nhảy bật ngược về sau chuồn vội, lặn mất tăm phía sau gương đồng không trở ra nữa. Lỗ Thịnh Hiếu biết rõ, 2 gã Bách Tuế Anh đều đã bị thương. Vừa rồi Lỗ Thịnh Hiếu đã nhẩm tính, mặt tường phía đông vẫn là vị trí nguy hiểm nhất, phải đề phòng nghiêm ngặt. Song giờ đây vũ khí không còn nhiều, tốt nhất nên tiêu diệt được vài nút sống của đối thủ, may ra mới có cơ hội thoát thân. Bởi vậy, ông cần phải gài bẫy ngược lại chúng. 2 đầu của y mai hoa song phi đều có thể sát thương đối thủ. Tuy Lỗ Thịnh Hiếu chỉ một đầu dùi về phía tây, song lẫy khởi động mà ông vừa ấn vào lại bắn ngược về phía sau. Bởi vậy, trong số 9 mũi đinh, ngũ phân mai hoa được bắn ra, đã có đến 7 mũi găm trúng 2 gã Bách Tuế Anh này. Có nghĩa là, hoa mai chớm nở cuối cùng. Lỗ Nhất Khí đã gần như kiệt sức ngồi bịch xuống đất. Cậu đã cố gắng hết mức độ, cậu đã không còn đủ sức để tiếp tục nữa. Con mắt duy nhất của Quỷ Nhãn Tam bỗng chớp một cái, lộ ra một thần tình méo mó biến dạng. Một bàn tay cháy đen từ từ vươn về phía Lỗ Nhất Khí, không phải là xác chết sống dậy, mà là cải tử hoàn sinh. Quỷ Nhãn Tam đã thở được rồi, tim hắn đã đập trở lại. Lỗ Nhất Khí nhẹ nhàng nắm lấy bàn tay Quỷ Nhãn Tam, nói, tạm thời anh đừng nên cử động. Quỷ Nhãn Tam nghe lời Lỗ Nhất Khí, hắn hạ tay xuống, nhắm mắt lại, điều hòa hơi thở. Hắn đã vừa chết một lần, nếu giờ đây không thể nhanh chóng hồi phục, e rằng sẽ lại phải bỏ mạng trong khảm diện này. Mắt cá dương vẫn chìm trong bóng tối, 3 người không ai nói câu nào, cũng không dùng thứ gì soi sáng, dường như họ đang chờ đợi cái chết ập đến, cũng dường như đang chờ đợi ánh sáng bừng lên. Đã là mắt cá dương, nó sẽ không thể tối đen mãi mãi như miệng cá âm. Quả nhiên, một luồng khí nóng bỗng lan tỏa, khiến họ cảm nhận được ánh sáng, cảm nhận được sự nóng rát,
cảm nhận được một luồng sức mạnh khủng khiếp có thể nuốt chửng tất cả, hủy diệt tất cả. Cái nóng kỳ lạ mỗi lúc càng thêm bỏng rát, cùng với đó, từ phía sau những tấm gương đồng chậm chậm bay ra rất nhiều đóa hoa màu đỏ sẫm lấp lánh, trông chúng hơi giống hoa cúc dại, không thật lớn, cũng không quá sáng, chúng có vẻ rất nhẹ, tựa như sơ bông liễu, phấp phới bay về phía mắt Cá Dương. Những đóa hoa tựa như được nhuộm bằng máu, mang theo một luồng khí chết chóc, trông chúng chẳng khác nào những đóa hoa ma sa trong tay ma quỷ địa ngục, dùng để dụ dỗ hoặc hủy diệt linh hồn. Những đóa hoa mỗi lúc một nhiều, chao liệng xoay vòng trong không trung, tạo thành một vòng xoáy màu đỏ sẫm, một vòng xoáy máu dưới sự phản chiếu của các tấm gương. Toàn bộ mắt Cá Dương chìm trong sắc đỏ, ba người bọn họ giống như đang bị ngâm trong một bể lớn chứa đầy máu nóng. Vách tường phía đông từ từ xoay chuyển, lộ ra một khe hở. Lỗ Thịnh Hiếu giơ cây đục sắt lên, chỉ về khoảng trống đang từ từ lộ ra, ở trong tư thế sẵn sàng phóng cây đục đi bất cứ lúc nào, nhưng bức tường chỉ xoay đi một góc rất nhỏ, không có thứ gì xuất hiện, chỉ có một luồng gió thổi ra. Luồng gió thổi dọc theo bốn bức tường và những tấm gương đồng được bố trí tinh xảo trong mắt Cá Dương, khiến những đóa hoa đang lả tả rơi xuống bỗng bay dạt theo chiều ngang. Lỗ Thịnh Hiếu lại ngã người xuống nằm trên mặt đất, một đóa hoa đỏ bay sát qua trán ông, râu và ngọn tóc ông bỗng dưng cháy xém và xoăn tít lại. Lỗ Nhất Khí vội cầm cây vũ kim cương của Quỷ Nhãn Tam lên, chắn ở phía trước. Hai bông hoa đỏ đã bị cản lại, song chúng không rơi xuống, cũng không bay đi, mà dính chặt trên mặt dù, phát ra tiếng y xèo xèo rì của vật chất nóng chảy. Cảm giác nóng dậy truyền qua các gọng dù lan đến tay cậu, trên tán dù thép xuất hiện hai vệt tròn đỏ rực, càng lúc càng đỏ, càng sáng, điểm chính giữa vết đỏ đã ngã sang màu sáng bạch, khói trắng bốc lên mù mịt. Lỗ Nhất Khí đập mạnh cây dù vào tấm gương đồng bên cạnh, hất rơi hai bông hoa xuống. Tán dù thép đã bị nung chảy thành hai lỗ tròn to cỡ quả táo gai. Nhìn vào tấm gương đồng, chỉ thấy đồng chảy nhễ nhại như nước, mặt gương méo mó biến dạng, còn đóa hoa mỗi lúc càng thêm đỏ chói như cúc ma thiên hỏa dung kim. Cái tên này bỗng lóe lên trong trí não Lỗ Nhất Khí, nghĩa là hoa cúc ma lửa trời làm nóng chảy kim loại. Vách tường đồng phía đông lại dịch chuyển, luồng gió liền đổi hướng. Những bông hoa đỏ sắp bay tới tường phía tây bỗng xoay tròn ở giữa hai tấm gương đồng, rồi đảo chiều bay về phía ba người. Lúc này, đám hoa đã hạ thấp độ cao, một số bông đã bay là sát nền. Lỗ Nhất Khí nói với Quỷ Nhãn Tam, tuyệt đối không được cử động. Sau đó túm lấy hai chân Quỷ Nhãn Tam lôi về phía sau vài bước, tránh được những bông hoa đang bay sát đất. Suy cho cùng chúng chỉ là hoa chứ không phải là bức tường, nên có bông cao bông thấp, giữa chúng có khoảng trống. Lỗ Nhất Khí đã tìm ra một khoảng trống, bèn lôi Quỷ Nhãn Tam theo lối đó qua phía bên kia của tường hoa. Bản thân cậu cũng bò sát mặt đất, né tránh được chúng. May mà nền nhà trơn bóng, nên cậu có thể nhanh chóng hoàn thành những thao tác vừa rồi. Cơ thể Lỗ Thịnh Hiếu dày dặn hơn khá nhiều so với Lỗ Nhất Khí, bởi vậy ông không thể lách qua những khe hở khi màn hoa đỏ áp sát, ông chỉ có thể nghiến răng nhịn đau, dùng cả chân lẫn tay để bò lui về phía sau. Lùi mãi, bỗng ông chạm phải một thứ, đó chính là gã Bách Tuế Anh bị Lỗ Nhất Khí bắn chết. Ông chẳng kịp suy nghĩ, gắng gượng nhấc thi thể đó lên, quăng về phía những bông cúc ma đang đuổi theo mình. Xác chết đã cuốn đi ba bông hoa, mở cho ông một khoảng trống có thể lọt qua, nhưng xác chết lập tức bốc cháy dữ dội, trong nháy mắt đã biến thành đám tro tàn. Nhưng sự khủng khiếp không chỉ dừng lại ở đó, ngọn lửa sau khi thiêu rụi xác chết vẫn không tắt, mà tiếp tục bốc cháy, chốc lát đã khiến nền nhà tan chảy ra một lỗ tròn to bằng chậu sứ. Xem ra loài hoa máu này không chỉ là loài hoa chết chóc, mà đích xác là ngọn lửa địa ngục. Xung quanh cũng đã có rất nhiều bông hoa rơi xuống. Vách tường đồng lại dịch chuyển, có người đang nóng lòng muốn giết họ càng nhanh càng tốt. Luồng gió tiếp tục đổi hướng, gom tất cả những đóa cúc ma thiên hỏa tụ lại một chỗ. Những bông hoa chết chóc, những ngọn lửa địa ngục đã chồng chất lên nhau kết thành một bức tường hoa, bay ngang trở lại. Lỗ Thịnh Hiếu vừa bò qua được khe hở khi nãy, mới kịp đứng thẳng lên, lại lập tức ngã nghiêng sang một bên. May mà Lỗ Nhất Khí kịp chạy lại đỡ, hai người loạng choạng đi đến bên Quỷ Nhãn Tam. Bức tường hoa đỏ rực như máu đã áp sát, không còn phương pháp cầu may nào có thể giúp họ tránh né được nữa. Quỷ Nhãn Tam từ trước đó đã mở con mắt duy nhất của hắn ra nhìn, hắn đã hiểu rõ tình thế khốn đốn của bọn họ, cảnh tượng trước mắt đang nói với hắn, chết một lần nữa là chắc. Quỷ Nhãn Tam lại đưa bàn tay cháy đen lên khẽ nắm lấy tay Lỗ Nhất Khí. Hắn cũng thấy ngạc nhiên với chính mình, bình thường hắn sợ chết là thế, mà giờ đây, hắn lại không hề cảm thấy quá tuyệt vọng hay nuối tiếc. Bức tường hoa đỏ máu đã ở ngay trước mắt. Hai chân Lỗ Thịnh Hiếu bắt đầu lẫy bẫy, ông giật tung khuy áo bông, cởi áo ra, giơ cao lên đầu xoay tròn thành một chiếc quạt, rồi ném về phía bức tường hoa. Áo bông bốc cháy, mặt đất cũng bốc cháy. Trên tường hoa xuất hiện một lỗ hổng, họ lại một lần nữa thoát khỏi nút chết. Thế nhưng các nút trong khảm diện này chưa chết chưa dừng, bởi vậy, những bông hoa đoạt mệnh kia chắc chắn sẽ lại chuyển hướng. Khe hở trên tường đồng lại thay đổi góc độ, luồng gió lại đổi hướng, bức tường hoa lại đảo chiều lao thẳng về phía họ. Họ thực sự đã hết đường rút lui. Bức tường đỏ máu đã áp sát, mật độ càng dày, tốc độ càng nhanh. Hơi nóng phả từng đợt bỏng dậy khiến họ ngộp thở, lông mày,
đuôi tóc đã bắt đầu cháy khét và xoăn lại họ chỉ còn một con đường chết, phía trước là tường lửa, phía sau là tường đồng, thăng thiên không được, độn thổ không xong. Đúng vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Lỗ Nhất Khí cúi nhặt cây đục sắt của Lỗ Thịnh Hiếu trên mặt đất, chọc vào khe hở trên vách tường đồng, rồi dùng sức bẩy thật mạnh ra ngoài, song mảng tường đồng chỉ khẽ lay động mà không hề nhúc nhích. Thế nhưng, bức tường hoa đang tiến tới rõ ràng đã khựng lại một chốc. Lỗ Thịnh Hiếu nhận ra dụng ý của Lỗ Nhất Khí, ông xoay người, cũng nắm lấy cây đục sắt, hợp sức cùng Lỗ Nhất Khí bẩy thật lực. Két, choang. Một tiếng vang chói tai, cả 4 khe hở đồng loạt mở toang hết cỡ, một luồng gió mạnh thổi sộc thẳng ra, bức tường hoa tan tác, hoa bay tán loạn về mọi hướng, và vào những tấm gương đồng khắp 3 phía nam, tây, bắc, rơi trên nền nhà, lao lên mái nhà, đâu đâu cũng có những bông cúc ma va vào đâu, bốc cháy tới đó, bốc cháy đến đâu, tan chảy đến đó. Mắt cá dương vụt sáng, mái trần của mắt cá dương thì ra cũng được đúc bằng đồng, đồng nóng chảy giọt xuống như mưa, trộn lẫn với gương đồng tan chảy trên mặt đất, trong ánh lửa rừng rực, từng vũng đồng sóng sánh ánh vàng chói lọi. Nhiệt độ của những bông cúc ma cực cao, vừa đụng vào là bốc cháy, nhưng diện tích bốc cháy lại không lớn, chủ yếu là khoét sâu xuống. Bởi vậy khảm diện mắt cá dương vẫn chưa bị đứt, nó vẫn là một tuyệt đoạn khảm y không lối thoát. Hai bác cháu vừa buông tay ra, gương đồng lại khép vào như cũ. Tuy vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm, song Lỗ Nhất Khí vẫn thở phào một cái. Cậu nhìn chằm chằm vào những bông hoa càng lúc càng sáng đỏ, mấy chữ Cúc Ma Thiên Hỏa Dung Kim lại hiện lên trong trí não. Trong Kỳ Tây Vực Ký, Thiên Vật Giải có chép, Kỳ Tây Vực có núi hiểm ác, sinh ra tinh lửa, hình giống hoa cúc có thể đốt cháy kim loại, gỗ, thế không cản nổi, gặp nước càng vượng, chỉ có đất đá mới chặn được, gọi là Cúc Ma Dung Kim. Đây là một cuốn sách du ký cổ xưa, đa phần ghi chép về sản vật và phong tục tập quán của Tây Vực. Về tác giả của bộ du ký này, có 2 quan điểm khác nhau. Một quan điểm cho là của Thản Đảng, một tăng lữ Thiên Trúc, Ấn Độ cổ, một quan niệm cho là của Vương Chấn Hạ, trấn thủ sứ nhà Đường đóng tại Liễn Quan. Trong Kỳ Thần Khí Thuyết Luận có viết, ý nghĩa thực sự của chân hỏa tam muội thần thánh là lấy từ hoa cúc tinh lửa ở ma vực phương Tây, được gọi là Cúc Ma Thiên Hỏa Dung Kim. Là một cuốn sách nhỏ, chủ yếu chú giải cho các khái niệm xuất hiện trong một số điển tịch cổ hay những bản sách bí truyền còn sót lại, do biên tu Thái Thường Tự Cung Hồng Lãng và 6 người nữa biên soạn. Vì là sách của quan phủ nên số lượng in ấn không nhiều, những thứ được chú giải thường quái dị, nên rất ít người biết đến. Đến đầu thời Thanh đã rất hiếm gặp, chỉ thi thoảng mới bắt gặp một vài trang trong chợ đồ cổ. Lỗ Nhất Khí nhẩm đi nhẩm lại câu văn trong miệng, để đốt cháy kim loại, gỗ, thế không cản nổi. Đốt cháy kim loại, gỗ, thế không cản nổi. Gặp nước càng vượng. Quỷ Nhãn Tam đến giờ vẫn nằm thõng thượt trên đất, tuy một vài lần hắn cũng muốn ngồi dậy, song lực bất tòng tâm, phần lưng áp sát xuống nền nhà, càng dễ dàng cảm nhận được sự rát bỏng. Hắn khẽ kéo ống quần Lỗ Nhất Khí, nói khẽ, bên dưới. Nền nhà đã chuyển từ màu đen sang đỏ sẫm, và vẫn đang tiếp tục đỏ thêm, nhiệt độ của nền nhà cũng tăng lên nhanh chóng. Đặc biệt tại những chỗ bị cúc ma đốt thủng, phun ra từng chùm lửa, bay thẳng lên không trung. Những bông cúc ma đã nung chảy và đục thủng nền nhà, không biết còn đốt cháy thêm thứ gì bên dưới, khiến cho nền nhà bốc cháy rừng rực. Lỗ Thịnh Hiếu gõ cây đục sắt xuống nền nhà. Nghe vọng lên những tiếng vang vang từ âm thanh, có thể suy đoán rằng dưới nền nhà có lẽ là khoảng trống, bên dưới hình như còn một lớp nền nữa, hoặc là một gian mật thất. Mắt cá dương lúc này giống như một cái nồi đậy kín đang bị đun nóng trên lò lửa, chuẩn bị nấu chín. 3 người từ 2 lỗ lớn trên mặt đất trào lên 2 dòng nước đỏ rực, sôi lên sùng sục như vừa được đun nóng. Bản thân dòng nước không đỏ, mà là do những bông cúc ma đang lập lờ chuyển động trong dòng nước nhuộm thành những bông cúc ma trong nước, không thực giống những bông cúc ma đang dính trên mặt gương. Chúng không đỏ sẫm, mà đỏ rừng rực như lửa, sáng đến chói mắt. Dòng nước đỏ rực hòa lẫn với những giọt đồng nóng chảy đang ròng ròng nhỏ xuống. Dòng nước chảy đến đâu, các tấm gương đồng trút xuống đến đấy, chớp mắt đã hòa tan trong nước. Những bông cúc ma dính trên gương đồng sau khi rơi xuống nước, lập tức trở nên đỏ rực và sáng chói. Hóa ra đây chính là gặp nước càng vượng. Cúc ma gặp nước không tắt, lại càng cháy mạnh hơn, nhiệt độ càng cao hơn. Cúc ma nóng lên, tốc độ nóng chảy của gương đồng cũng nhanh hơn. Nhìn vào cảnh tượng trước mắt, Lỗ Nhất Khí đã hiểu ra phần nào, biết được đáp án, cũng có nghĩa là hoàn toàn tuyệt vọng. Mắt cá dương nóng hầm hập, nền nhà càng lúc càng bỏng rát, những lỗ thủng trên nền nhà mỗi lúc một lớn hơn, những điểm nóng chảy mỗi lúc càng lan rộng, dòng nước sôi sục càng lúc càng hung hãn, cuốn theo những vũng đồng nóng chảy trên nền nhà và những tấm gương đồng đang rào rào trút xuống, bủa vây lấy 3 người.